Hey yo, xin chào các thượng đế. Hôm nay xin đây muốn giới thiệu đến các thượng đế tẩu thủy tinh TTT165. Được làm từ thủy tinh rắn chắc với độ dày lên đến 3mm, kích thước nhỏ nhắn 12cm, đường kính tiện lợi 1x3cm. Tẩu khô Lucid được tích hợp lỗ E. Tẩu chịu được nhiệt độ cao và bền bỉ trong suốt quá trình sử dụng. Thiết kế này không chỉ tiện lợi sử dụng mà còn dễ dàng cất giữ, phù hợp với những người thường xuyên di chuyển. Kích thước nhỏ gọn giúp người dùng có thể sử dụng tẩu một cách thoải mái và dễ dàng hơn. Cảm ơn bạn đã xem hết video. Xin để 420 tiếp hay phụ kiện chất nâng tầm mọi trải nghiệm của bạn.